Em cũng xin chia sẻ là em rất là thích bài hát này, cho nên là em hy vọng là anh có thể hát cho em nghe một đoạn được không ạ? Ok, coi như là thị phạm á, coi như là thị phạm để cho mình biết khi mà lên gió thì mình phải kiểm soát như thế nào nhá. Có bao nhiêu lời yêu thương một lần chưa nói, vì không biết cách nên đành giấu trong tim thôi. Chồng đứng sau lưng nhìn con lớn khôn theo dòng đời, mọi khó khăn riêng mình cha mang thôi. Đừng trách cha bao lần yêu con nhưng lại không nói. Tình yêu đôi lúc đâu thể nói ra bằng lời, rồi một mai con sẽ thấy tình yêu của cha cho con hôm nay, một tình yêu tuyệt vời. Tuyệt vời. Cảm ơn chú Hòa Liên Hoàng Dương rất là nhiều với ca khúc của mình.